Trời mưa to quá, nước tràn mà ướt hết bếp rồi. Nên thế này mình nấu ăn cũng không được. Mình phải đi tôn tất cả nền nó cao lên được. Bây giờ mình sẽ cuốc đất ở đây, đổ vào trong nhà bếp đi, để tôn nền nhà bếp nó cao lên, mưa sẽ không tràn vào được nữa.
nhá. Chào bác sĩ ạ. Em đang cốt đất làm gì vậy? Hôm qua ở đây trời mưa to quá, nước tràn hết vào trong bếp của em. Em muốn san lấy một ít đất cho vào trong bếp ấy, để tôn cho cái nền nó cao lên, để mưa nó không tràn vào đấy được. Ngày xưa cái lán này anh làm ấy, chủ yếu để trông cây ăn quả thôi. Thi thoảng mới ở ấy, thì nó mà hơi thấp, mưa nước sẽ ngập vào em ạ. Để anh giúp em làm nhé. Bác sĩ để em vào lấy nước cho bác sĩ uống nhé. Nãy anh vừa uống rồi. Anh vào cất áo xong rồi anh ra anh hộ em làm. Để anh san cho. Bác sĩ ơi, hay là để tôi đi lấy đất cho bác sĩ đi nhé. Tôi đi chơi đất được. Ngày xưa ở nhà đấy, anh đi làm suốt kiểu này mà. Cái này mình phải tôn cao lên một chút đấy. Mưa nước không ngấm vào ấy. Mình nấu ăn ở đây thì nước lại không bị ngập ấy. Hạnh ơi, anh nghĩ là chúng ta nên di chuyển cái trạm này ra ngoài này và tháo hai bức phên kia ra để mình lấy san lên mặt bằng cho nó chuẩn em ạ. Bác sĩ em không phải đi làm ạ. Hôm nay anh vừa lên cơ quan lấy một chút tài liệu. Anh vừa ở cơ quan về đây mà. Bảo ghé qua trang trại thăm em một chút. Thế bây giờ giúp anh di chuyển cái trạm ra đây nhé. Em tháo anh cái sắt ở kia nhé. Mấy cái lạt này lâu ngày buộc lâu nó giòn hết rồi. Bác sĩ ơi, đi cẩn thận nhá, ở đây có cây ngô đấy. Từng tay nhé. Mấy cái lạt ở đây lâu ngày giòn hết rồi. Bác sĩ ơi, để tôi đi lấy đất cho bác sĩ đi nhé. Gốc cây ngô ở đây nhớ. Bác sĩ ơi, bác sĩ đi dép vào đi, ở đây nhiều đất đá, đi đôi chân. Rồi. Cảm ơn cô nhé. Ở đây chắc là thiếu ít đất mình xúc à. Hạnh ơi, anh nghĩ là mình hất như này hơi xa. Để anh sang nhà hàng xóm, anh mượn cái xe rùa về để đất mình đổ cho nó tiện. Vâng ạ, thế bác sĩ đi mượn em.
Bác sĩ ơi, bác sĩ nghỉ tay uống nước đã. Bác sĩ nhé. Thời tiết oi nóng quá. Anh mời em uống nước nhé. Bác sĩ lâu không làm những công việc động chân tay như này có mệt lắm không ạ? Anh cũng quen mà, anh không mệt đâu. Mà anh bảo này, lần sau những cái công việc nặng nhọc như này đấy, em phải đến tìm anh nhé. Anh sẽ đến giúp em. Em con gái em làm một mình như này là vất lắm. Bác sĩ cũng bận nhiều công việc ấy, nên là tôi sợ làm phiền đến bác sĩ. Không sao đâu em ạ, anh thu xếp được công việc của mình mà. Em ở đây một mình em có sợ lắm không? Em cũng quen với một mình rồi nên là cũng không có gì là đáng sợ lắm đâu ạ. Được cái là ở khu đây là gần khu dân cư ấy, an ninh cũng tốt. Thật ra cũng yên tâm em ạ. Nếu mà có gì thì em cứ đến tìm anh nhé. Cảm ơn bác sĩ ạ. Không có gì đâu. Em cất giúp anh cái bát để anh giúp em làm tiếp. Hạnh ơi, ra đây anh nhờ một chút. Vâng. Có việc gì vậy bác sĩ? Anh nghĩ là như này. Bây giờ chúng ta phải tháo hết mấy cái vách quanh nhà này và cả cái giường của em ở kia ra nữa, thì là mình mới san được cái mặt phẳng ở cái nền nhà ấy, với lại những cái bức vách này nó mới đều nhau được. Còn mình để như này là san nó sẽ không đều đâu. Nếu bác sĩ tháo giúp em với nhé, để em giúp phát. Thế thì em cứ xúc khát đi nhé, anh tháo giúp cho.
này trước đây anh cũng từng làm rồi mà. Vâng ạ. Vất vả cho bác sĩ quá. Không có gì đâu. Được làm việc cùng em ở gần em thì anh cũng thấy vui mà. Cái vách này anh tháo ra đấy, có nhiều cái vách nó lâu quá nó hỏng rồi đấy. Bây giờ để anh gọi Tú ấy, trước là người làm ở gần trang trại anh ấy, bạn ấy chặt cho một ít tre với lại lấy một ít lói bóc ra đây. Tìm được cái vách nào mình còn dùng được thì mình dùng lại, mà không dùng được thì anh sẽ thay cái mới cho em. Cái người gọi điện em làm tiếp ạ. Alo Tú à, cậu chở cho tôi một ít lói bóc ra trang trại nhé, và chặt cho tôi khoảng chục cây tre. Cậu chở ra đây cho tôi luôn nhá. Chào cậu nhé. Cậu nhá. Vâng, chào bác sĩ Kelvin. Bác của anh ở đây. Đây, cậu bỏ tôi, hộ tôi vào đây. Cái này có nặng lắm không? Cái này không nặng lắm đâu. Cũng bóc đến rồi đây à bác sĩ? Ừ. Đây để tôi hộ bác sĩ một cái. Đây, cậu chở giúp tôi nhé. Nắng quá nghỉ một chút đã. Không sao đâu em ạ. Anh hộ em một chút nữa cho gần sắp xong cái nền rồi đấy. Bác sĩ ơi, ra đây tôi nhờ một chút. Có chuyện gì vậy cậu? Bác sĩ, tre của bác sĩ tôi đã chặt xong rồi. Còn gỗ bóc thì ở xưởng tôi còn bằng này thôi. Thiếu thì bác sĩ cứ gọi cho tôi. Cảm ơn cậu nhé. Nếu mà làm thiếu thì tôi sẽ gọi cậu. Cái của tôi tre với lại lói bóc này hết bao nhiêu tiền để tôi gửi cậu? Của bác sĩ là hết 550 mà tôi lấy 500 thôi. Cảm ơn cậu nhé. Vâng. 500 mà cậu? Vâng. Nếu mà tôi làm thiếu thì tôi gọi cậu, mai cậu chờ giúp tôi nhé. Vâng, giờ tôi về đây. Chào bác cậu. sĩ.
Khánh ơi, vào đây anh nhờ một chút. Bác sĩ gọi em có việc gì ạ? Anh nghĩ là cái nền này san cũng gần xong rồi đấy. Bây giờ em còn một chút em san nốt giúp anh nhé. Anh bây giờ anh ra kia anh đóng những cái nan kia để thành một cái bức vách đấy để anh rào cho em. Khánh ơi, em ra đây hộ anh khiêng cái này lên đây với. Xong rồi hả bác sĩ? Em khiêng dựa một tí. Nhìn đến đấy nhỉ bác sĩ nhỉ? Đẹp em ạ. Thế bác sĩ có mệt lắm không? Để em đi lấy nước cho bác sĩ uống nhé. Anh không mệt mấy đâu. Nãy anh vừa uống rồi anh không khát. Thế bác sĩ giúp em nhé, để em đi vào làm cái nền. Thế thôi em đi làm đi.
Thành ơi, Dạ. em giúp anh khiêng cái bức vách này vào đây với. Vâng ạ. Phải trong nhà uống nước đã. Cái này cũng gần xong hết rồi em ạ. Anh sửa nhà cho em cũng gần xong rồi em ạ. Bên bếp thì còn cái bàn thái mai anh lắp nốt cho em nữa là xong rồi. Bác sĩ uống nước. Xin nhé. Anh về em uống nước. Ngôi nhà đẹp quá bác sĩ ạ. Em không nghĩ là bác sĩ lại khéo tay như thế đâu. Sửa được sang được ngôi nhà thì sáng đẹp lắm bác sĩ ạ. Hồi còn sinh viên đấy, anh cũng từng đi làm thuê, làm rất nhiều việc. Anh cũng đi sửa nhà này, đi nói chung là những công việc nào mà kiếm ra tiền đấy, anh đều đi làm hết. Vì là ngày xưa nhà anh cũng nghèo ấy, mình phải tự thân vận động, vừa làm này, vừa học này, để kiếm thêm thu nhập, để trang trải cái tiền học hành của mình. Anh giúp em tôn cái nền này ấy, nó cao lên đấy. Bây giờ mưa gió em sẽ không sợ nước ngập vào nhà nữa. Cái vách ngày xưa anh làm bằng tre đấy, lâu ngày nó múi mọt hết rồi. Anh giúp em thay bằng cái lói gỗ bóc này vào cho nó chắc chắn. Mưa gió thì anh cũng thấy yên tâm hơn. Không em ở đây một mình thì anh thấy lo cho em lắm. Vâng. Cảm ơn bác sĩ đã giúp đỡ em. Thường ngày em bị đuổi ra khỏi nhà chồng ấy. Em không nghĩ là mình lại được ở trong một ngôi nhà đẹp như thế này. Nếu không có bác sĩ giúp đỡ em thì không biết cuộc đời em sẽ như thế nào nữa. Em không biết lấy gì để trả ơn bác sĩ đây. Em không cần phải trả ơn đâu. Được giúp đỡ em là anh thấy vui mà. Anh cũng chỉ muốn lúc nào cũng được ở bên em thôi. Cảm ơn bác sĩ ạ. Bây giờ cũng muộn rồi. Anh xin phép anh đi về. Anh phải bàn giao một số sổ sách ấy. Anh phải chuyển công tác. Cách bệnh viện hiện tại anh đang làm việc là 20 km. Nhưng mà đường đi hơi khó khăn một chút. Bác sĩ chuyển công tác đi như thế, thi thoảng qua trang trại thăm em ấy. Anh sẽ ghé qua thăm em thường xuyên. Hay trời cũng gần tối rồi, bác sĩ ở đây em nấu cơm ăn cơm cũng để. Thôi để khi khác em ạ. Bây giờ anh lại bàn giao một số sổ sách ạ. Ở kia còn một chút những cái đầu mẩu anh cắt ra anh chưa kịp dọn dẹp ấy, thì em dọn giúp anh nhé. Cảm ơn bác sĩ đã giúp đỡ em nhé. Không có gì đâu. Anh đi về nhé.